Chào anh em thợ máy và các bạn nha. Hôm nay lại tiếp tục clip nói chuyện về máy của chiếc xe Way giấy X110 các bạn nhé, dòng Honda. Trước màn hình đây các bạn nhé. Chiếc xe này đang đi thì tự dừng và đạp đề không nổ máy nữa, và đạp rất chi là nhẹ. Qua quá trình kiểm tra thì chúng tôi đã phải tháo cái phần phụ kiện trên máy ra các bạn nhé. Mời các bạn chú ý theo dõi tiếp. Đây là cái phần hơi vào đầu bò và phụ kiện toàn bộ ở hai cái cục trên đầu này. Thợ của tôi tháo ra và đã mỗi thứ một đôi rồi các bạn nhé. Bây giờ tôi bắt đầu giải thích cho các bạn lý do tại sao mà chiếc xe này đang đi là chết máy, xăng có điện có nhưng vẫn không nổ các bạn nhé. Đầu tiên là cái chia sẻ cho các bạn cái vấn đề về ở trong bên trong đầu bò này. Thì đây là phụ kiện chúng tháo ra như thế này. Tại sao lại phải tháo ra như này? Trước hết là đây tôi lật cái như thế này lên. Đây là hai cái hai cây súp áp mà các bạn nhé. Chúng tôi tháo ra, đây là cái súp áp hút là đây. Chúng tôi tháo ra, chúng tôi thấy cái này nó vẫn ok, nhưng mà riêng cái này nó bị cong, bị kênh các bạn nhé. Cong đoạn này các bạn nhé. Đây, nó cong ở cái đoạn này, mà khi lắp vào đây đấy, lắp vào đây nó sẽ bị kênh cái mặt tiếp xúc giữa cái chân này với cái đầu bò, là nó không được kín, nó bị hở các bạn nhé. Do cái này nó bị cong thì nắp vào đây cái này nó bị hở, nó không kín, cho nên là khi mà chúng ta đè thì cái này nó cũng sẽ lên xuống, nhưng mà nó sẽ không kín, hơi nó sẽ không nổ được và đạp rất chi là nhẹ các bạn nhé. Đấy, cái vấn đề là đạp để không nổ là nó do cái lấm xả này, cái súp áp xả này nó bị cong các bạn nhé. Bắt buộc phải tháo cái đầu bò này ra xử lý, và tôi sẽ thay luôn hai cây súp áp này, thay luôn là ok nhất các bạn nhé. Không giữ lại được đâu, giữ lại đắp được thời gian ngắn nó lại hỏng các bạn nhé. Xong vấn đề này, tiếp theo đó là ở bên trong này nha các bạn nhé. Bên trong này nó có 2 phút gít đây, và bên này đầu bò, riêng dòng đầu bò của dòng 110 các bạn nhé, là các bạn tháo ra, các bạn để ý cái trục cam này các bạn nhé. Trục cam thì đây có một vòng bi, đây vòng bi thứ hai. Hôm nay vẫn phải chia sẻ cho các bạn, bởi vì là mỗi xe nó một bệnh, chứ không phải xe nào hỏng tháo ra làm hơi làm đầu bò là làm giống nhau đâu các bạn nhé. Mỗi xe có một bệnh hỏng khác nhau, cho nên là các bạn chú ý. Nếu như xe của các bạn mà đúng cái vấn đề này thì các bạn nên tìm hiểu các bạn nhé. Cái trục cam này hiện tại tôi kiểm tra là 2 vòng bi này nó bị dơ, là bây giờ phương pháp xử lý là chúng ta phải thay 2 cái vòng bi này. Thay 2 vòng bi này thì các bạn phải đóng cái cốt. Đây nó có 2 cái lỗ gọi là 2 cốt để bắt cái đĩa cam vào. Khi mà các bạn tháo cái cốt này ra, các bạn đóng bi ra thì các bạn phải để ý cái tâm của nó nhá. Nếu không thì khi mà các bạn thay bi và các bạn đóng cái cốt này vào, cốt này, sau đó các bạn đặt tầm nổ nó mà bị lệch một chút không bao giờ nổ được các bạn nhá, nổ đi không ra gì luôn. Riêng trục cam của cái dòng 110 là các bạn phải để ý như vậy. Còn nó dòng Way 100 thì không nói, nó lại đơn giản hơn một chút, dễ hơn. Như riêng dòng này các bạn để ý tháo cái này ra nhé. Các bạn tháo cái này ra, các bạn khi tháo ra thay bi các bạn đóng vào, các bạn phải để ý thật kỹ, nếu không thì rất chi là dở các bạn nha. Tiếp theo các bạn là đến cái phần cò. Thì ở cái dòng 110 cái cò hút là đây, cò nó như thế này. Cò hút là ở cái khu vực đuôi chỗ vòng bi này, là nó không có cái vấu thừa ra như cái cò xả này. Đấy, đây cái cò xả nó thừa ra một cái vấu này.
các bạn chỉ cần lắp nhầm. Ví dụ đây dưới này là cổ bô là cổ xả, mà đây là cò xả, đúng chưa? Cò xả các bạn lắp nhầm lên đây là thôi cái đầu bò này như coi như xong, không bao giờ chỉnh được, lổ lên là kêu luôn, và kêu càng đi càng kêu, và nó đã kêu đã sai thì là hỏng luôn các bạn nhá. Đấy, cò hút và cò xả là nó khác nhau, đặc biệt của dòng 110 các bạn nhá. Dòng 100 thì hai cái giống y nhau, các bạn lắp vào động được. Ok chưa? Đây là cái phần đầu bò. Thì đây có mấy thứ này thì nó rất chi đơn giản rồi. Hai cốt này thì nó cũng quá là đơn giản, không chia sẻ với các bạn nữa. Và lý do tiếp theo nữa chúng tôi chia sẻ các bạn cái xe này, đó là cái phần hơi. Đây, phần hơi đây. Đây là phần hơi này các bạn nhé. Tại sao chúng tôi lại phải tháo cả hơi? Bởi vì khi mà chúng tôi tháo đầu bò ra thì chúng tôi xem cái quả piston này. Đây cái piston cũ của nó nhá. Các bạn nhìn đây là nó là cái cặn dầu. Khi mà xe lổ lên thì dầu nó đưa lên đây, xi măng nó bị mòn, nó hở, nó hỏng, quả nó lỏng, piston nó lỏng, thì xăng với dầu đốt lẫn nhau nó tạo thành cái cọng đen này. Đấy các bạn nhé, xăng với dầu đốt lẫn nhau tạo thành cái cọng đen, có nghĩa là cái chiếc xe này đã ăn dầu rồi. Và chúng tôi thay luôn cái piston này và xi măng đây luôn. Xi măng này là chúng tôi chưa tháo ra, nhưng mà nó là xi măng nguyên ở cái quả cũ, để nguyên, thay luôn cả mới luôn. Thì đây là cái piston mới và xi măng mới, chúng tôi thay luôn mới nha. Riêng dòng 110 này các bạn để ý này, đây là hơi, đây là piston đây. Riêng cái dòng 110, Way 110, tất cả các loại Way 110 của Honda là khi xe bị ăn dầu, ăn nhớt là chúng ta phải doa lòng lên cốt luôn các bạn nhé. Các bạn chú ý cái vấn đề này này. Dòng 110 đặc trưng của nó là phải làm như vậy, bởi vì cái độ tôi của lòng rất chi là kém các bạn nhé. Nếu như các bạn mà giữ lại cái quả piston này và các bạn thay mỗi xi măng không thì xe chỉ đi được thời gian lại ăn dầu, ăn nhớt bình thường. Các bạn hiểu ý chưa ạ? Đấy là cái vấn đề mà hôm nay tôi muốn chia sẻ cho các bạn nào chưa biết về cái dòng 110. Tôi đã làm rất chi là nhiều các bạn nhé. Còn đây là vài cái phụ kiện, như đây là cái gioăng giữa hơi và đầu bò, nó bằng nhôm. Cái gioăng này thì không bao giờ nó hỏng được các bạn nhé. Nhiều bạn tháo ra bảo là phải thay cái gioăng này mới. Đối với tôi không cần phải thay, tôi bôi keo vào chạy ok và tôi bảo hành cho khách luôn các bạn nhé. Người ta bảo hành một vài tháng, tôi bảo hành cho hẳn 3 năm luôn, không bao giờ hỏng. Và đây nữa, cái gioăng đáy này, tôi kiểm tra hết rồi, tôi vẫn thấy ok. Lát nữa lắp vào tôi chỉ cần bôi keo thôi nhé các bạn nhé. Còn cái phương pháp mà lắp hơi vào đầu bò của cái dòng này trong kênh tôi đã có video dành cho các bạn rồi. Bạn nào mà chưa đăng ký kênh thì mời các bạn vào đăng ký kênh, thì các bạn sẽ xem được video lắp ráp hơi vào đầu bò của dòng xe Honda, xe số nha các bạn nhé. Còn đây là hai chiếc buji mà hồi sáng thợ của tôi thay vào cái xe này các bạn nhé. Thay đến có buji thứ hai không nổ, kiểm tra xong tháo ra thì xe bị ăn dầu, ăn nhớt và bị cong nấm. Cong súp váp, khu vực tôi gọi là cong nấm các bạn nhé. Các bạn gọi cong như thế nào, khu vực tôi hai cái này gọi là nấm các bạn nha. Chính ra nó là súp váp mới là chính xác các bạn nhé. Nhắc nhở các bạn thêm một chút nữa thôi. Cái đầu bò các bạn tháo ra như này thì có hai cái phốt kít, đây một cái, có đây một cái. Các bạn thay hai cái phốt kít mới vào nhé, các bạn nhớ đừng quên. Và đây là quả piston mới. Khi mà chúng ta đã doa lòng lên cốt rồi, thay piston mới rồi, thì chúng ta lên thay cái ắc piston mới, ắc piston hoặc ắc tay biên đi. Đây, ắc tay biên và hai phanh là phải mới cả nhé các bạn nhé. Không nên giữ lại cái ắc piston cũ. Đây, ắc piston cũ đây, không nên giữ lại nhé, bỏ luôn anh em nhé, không tiếc gì cái này. Như vậy mới đảm bảo được các bạn nhé.
Như vậy là clip chia sẻ với các bạn cái vấn đề về máy của chiếc xe Honda Way RSX 110. Xin tạm dừng tại đây các bạn nhé. Bạn nào mà vẫn còn chưa hiểu thì hãy bình luận bên dưới. Chúng tôi sẽ trả lời cho các bạn mỗi lúc rảnh rỗi các bạn nha. Hẹn gặp lại các bạn ở clip sau.